Giá vé concert của Westlife tại Sài Gòn dao động mức 850.000 đồng 4 triệu đồng. Mới đây, phía ban tổ chức concert The Wild Dream của Westlife tại Sài Gòn đưa ra thông báo chính thức về vé sự kiện cũng như sơ đồ chia khu cụ thể tại sân vận động Thống Nhất. Show diễn được chia thành 8 khu với 6 hạng vé điện tử, toàn bộ đều là ghế ngồi. Theo đó, mức giá thấp nhất là 850.000 đồng cho khu ngồi hạn chế tầm nhìn nhất. Các khu vực có chỗ ngồi thuận lợi hơn trong việc thưởng thức đêm diễn có mức giá tăng dần, lần lượt là 1,2 triệu, 1,650 triệu, 2,1 triệu và 3,1 triệu đồng. Đặc biệt, mức cao nhất là 4 triệu đồng dành cho khu sát sân khấu. Mức giá vé trên được cho là vừa túi tiền phần lớn khán giả Việt Nam. Do đó, nhiều người hâm mộ của Westlife không chỉ tuyên bố sẵn sàng mua vé mà còn kêu gọi đi cùng người thân, bạn bè. Giá vé The Wild Dream của Westlife tại Sài Gòn cũng không quá chênh lệch so với các quốc gia và vùng lãnh thổ trong khu vực châu Á. Được biết giá vé tại các nơi lân cận gần đây có thể kể đến như Singapore dao động từ 128 đến 258 đô la Singapore, 2,3 triệu 4,6 triệu đồng, Thái Lan là 1.500 đến 6.500 baht, 1 triệu 4,4 triệu đồng, Philippines khoảng 1.575 đến 13.650 peso, 673.000 đồng 5,8 triệu đồng. Đài Loan là 2.000 đến 4.800 tân đài tệ, 1,5 đến 3,6 triệu đồng. Ban tổ chức chương trình ở Việt Nam cũng cho biết vé sẽ được mở bán vào lúc 9 giờ sáng 26 tháng 9 và sức chứa của tất cả các khán đài sân vận động Thống Nhất rơi vào mức 15.000. Westlife là một trong những nhóm nhạc thành công bậc nhất trong thị trường âm nhạc thế giới. Tại Việt Nam, nhóm nổi tiếng với loạt hit Me Love, Eli Me Love On You, Soledad, Full Again, I Have A Dream, Uptown Girl, Season In The Sun, You Raise Me Up. Westlife là một nhóm nhạc pop người Ireland được thành lập vào năm 1998. Ban đầu, nhóm có 5 thành viên gồm Shane Phelan, Mark Feehily, Kian Egan, Nicky Byrne và Brian McFadden. Năm 2004, Brian rời nhóm vào năm 2004. Họ tan rã vào năm 2012 sau 14 năm và sau đó tái hợp vào năm 2018. Riêng The Wild Dream Tour hay The Hit Tour là chuyến lưu diễn vòng quanh thế giới của Westlife đang đi qua nhiều quốc gia và vùng lãnh thổ. Còn đêm diễn tại sân vận động Thống Nhất sẽ tổ chức vào ngày 22 tháng 11 tới. Hồi năm 2011, Westlife từng đến Việt Nam trình diễn trong khuôn khổ The Gravity Tour tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình, Hà Nội. Sau đó, thành viên Shane Phelan cũng từng nhiều lần đến Sài Gòn biểu diễn, giao lưu,